Đây là bệnh nhân phải ngồi thoải mái đối diện với người làm siêu âm, có cái bàn hoặc là cái gì đó để cho người ta có thể kê tay một cách thoải mái, để cẳng tay một cách thoải mái. Sur toutes les échographies ostéo-articulaires, c'est important que nous, on soit bien installés pour ne pas se faire mal au dos. C'est pour ça que hier, je disais à certaines personnes de bien se tenir droite. Et c'est important que le patient il soit bien installé pour pas qu'il bouge, parce que souvent, ils viennent parce qu'ils ont mal. Et s'ils sont mal installés, vous n'arriverez pas bien à faire l'échographie. Thì cái quan trọng trong cái việc mà trong cái là làm cái siêu âm khớp, xương khớp thì mình phải làm sao mà cả bác sĩ cũng như là cả bệnh nhân ấy đều cảm thấy thoải mái thì chúng ta sẽ làm nó hiệu quả. Donc au niveau du coude, on va commencer par regarder en premier s'il y a un épanchement à l'intérieur du coude. Donc, pour regarder s'il y a un épanchement à l'intérieur du coude, je fais simplement une coupe axiale. Đối với cái siêu âm của cái khớp khuỷu ấy thì đầu tiên chúng ta sẽ xem là liệu có cái dịch ở trong khớp khuỷu hay không, thì chúng ta sẽ làm một cái lát cắt ASEAN ở vùng khuỷu. Et là, j'arrive à la partie inférieure de l'humérus qu'on appelle la palette humérale. Donc ce qu'on voit en noir, c'est le cartilage. Đấy thì đây là cái nhìn thấy đây là cái lát cắt qua cái xương trụ, và cái vùng mà nó màu đen đen đấy là cái xúc. Et si jamais il y a un épanchement intra-articulaire, on va avoir du liquide qui va venir juste en avant de l'os. Thì khi mà có cái tràn dịch ở trong khớp ấy, thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái vùng giảm âm nó ở ngay ở phía trước của cái xương. Ensuite, ce qu'on va regarder au niveau du coude, c'est le tendon du biceps. Donc le biceps, c'est le muscle qui est le plus antérieur quand on remonte un peu plus haut au niveau du bras. Sau đó, sau khi mà đánh giá cái xem có dịch hay không, thì chúng ta bước tiếp theo chúng ta sẽ đánh giá cái gân của cơ nhị đầu. Donc là, je suis sur le corps musculaire, on voit la ponévrose centrale qui va petit à petit former le tendon. Đấy thì chúng ta sẽ thấy là bà đi từ trên xuống dưới, đầu tiên là cái cơ, thân cơ, sau đó là đến các cái cân trung tâm, và nó hình thành những cái gân của cơ nhị đầu đấy, nó đi xuống dưới. Et le tendon, on va essayer de le suivre jusqu'au niveau de sa zone d'insertion sur le radius. Đấy thì chúng ta sẽ đi lần theo cái gân đấy cho đến chỗ cái điểm bám vào cái trong xương quay ấy. Đấy, cái gân ấy, gân mà bà chỉ đấy. Donc il est au bout de ma flèche, c'est ça qu'on voit. Parfois il est assez difficile à voir, là on voit bien parce que la demoiselle est fine. Donc souvent il se rompt, et donc ce qu'on va faire, c'est qu'on va tourner la sonde pour se mettre dans un plan sagittal. Ta sẽ xoay cái đầu sông vuông góc để mà đánh giá được cái gân theo chiều dọc. Il est là, hop, il est ici, il est là, et on va pouvoir le voir jusqu'au niveau de sa zone d'insertion sur le radius, il est ici. Đấy, đây là cái bà chỉ là theo cái hướng từ gần ra đến xa ấy, cái chỗ đây, cái vị trí đấy là vị trí xa nhất bám vào cái xương quay. Donc là, on le voit jusqu'au niveau de sa zone d'insertion. Parfois, ce qu'on peut faire, c'est essayer de modifier un petit peu la position du poignet du patient en le mettant un peu plus en supination ou en pronation pour essayer un petit peu mieux de dégager le tendon. Đấy thì mà từ trên cái màn hình thì thấy bà hơi xoay cái cổ tay của bệnh nhân một chút để có thể đánh giá tốt hơn cái gân nhị đầu. Là, on voit un peu mieux, par exemple, l'insertion distale du tendon. Đấy, như ở cái vị trí này ta sẽ đánh giá tốt hơn cái đầu xa nhất của cái gân nhị đầu. Et parfois, ce tendon, il va se rompre et ça fait ce qu'on appelle le bras de Popeye. Ça fait le muscle qui se rétracte. Và trong cái trường hợp mà bị đứt cái gân nhị đầu ấy, thì cái cơ nhị đầu nó sẽ bị kéo lên phía trên, nó dồn thành một cục ấy. Thì có thể gọi là cái tay của Popeye. Au passage, on remarque à côté de notre artère cette petite structure avec des petits points noirs à l'intérieur qui correspond au nerf médian. Và cái cấu trúc mà nó hơi giảm âm một chút mà bà đang chỉ ấy, đi cạnh cái động mạch ấy, nó chính là cái thần kinh giữa. Et là on voit très bien, et vous voyez que le nerf médian, je le suis. Và đã đi dần đi theo lần theo cái thần kinh giữa từ trên xuống phía dưới.
et qu'on peut le suivre. Hop, je l'éclaire dessus, alors il est ici, voilà, il est au bout de ma flèche, je le suis, je le suis, je le suis. Cái thân sữa chính là cái ở vị trí ngay đầu mũi tên ấy. Et là, j'arrive au niveau du poignet et je suis toujours sur mon nerf médian. Và chúng ta thấy là nó đi liên tục xuống đến tận vùng cổ tay. Donc les nerfs, une fois qu'on a appris à les reconnaître en échographie, c'est assez facile de les suivre. Il y a le docteur Zan qui vous montrera tout à l'heure qu'on peut les voir un peu de partout au niveau du corps humain. Et on peut du coup faire des anesthésies qui sont plus efficaces, plus précises, ou faire des gestes sur les nerfs. La deuxième chose qu'on va regarder au niveau du coude, c'est des épicondyliens latéraux. Donc on fléchit le coude et on va poser la sonde dans l'axe de l'avant-bras. Thì cái bước tiếp theo là chúng ta sẽ đánh giá các cái gân duỗi bám vào cái mỏm ngoài của xương cánh tay. Et là, j'arrive sur l'insertion sur l'humérus des épicondyliens latéraux. Thì chúng ta sẽ đánh giá đây ở cái vùng này, thì đây chính là cái nhóm gân duỗi mà bám vào cái bờ ngoài của cái xương cánh tay. Donc souvent il y a des inflammations de ces épicondyliens latéraux. Et quand il y a une inflammation à cet endroit-là, il y a le tendon qui va être épaissi par rapport au côté contralatéral, qui va être hypoéchogène. Et quand on va faire du Doppler, il va y avoir une hyperémie Doppler. Ở cái vùng này thì nó sẽ rất là hay có cái tổn thương viêm của các cái gân bám vào cái vùng bờ ngoài của cái xương cánh tay này. Và khi mà chúng ta nghi ngờ ấy, thì chúng ta sẽ cho cái Doppler vào, và ngoài ra thì cái biểu hiện của gân viêm đấy là nó giảm âm, nó tăng kích thước so với đối diện. Donc là c'est normal, mais si c'était pathologique, je verrais plein de vaisseaux au niveau du tendon. Đây là một cái gân ở trạng thái bình thường. Nếu mà trường hợp mà viêm thì chúng ta sẽ thấy rất nhiều các cái tăng mạch, tăng sinh mạch ở vùng viêm. Sur l'inflammation tendineuse, c'est important quand on la recherche de ne pas trop appuyer sur le bras du patient, parce que c'est des vascularisations très fines qu'on va faire. Si j'appuie trop sur la peau du patient, je vais écraser ces petits vaisseaux et du coup je ne verrai pas l'hyperémie Doppler. Donc il faut être à la limite de décoller la sonde de la peau du patient. Đối với các cái siêu âm, các cái xương khớp nói chung thì chúng ta không nên là quá là ấn cái đầu giò xuống, đặc biệt là trong cái khảo sát mạch máu Doppler, tại vì là cái vùng các cái mạch máu thì ở đây nó rất là nhỏ, nếu chúng ta ấn mạnh quá thì nó sẽ không nhìn được các cái dấu hiệu tăng sinh mạch. Quand on est dans cette position-là, ce qu'on peut faire aussi de façon facile, c'est faire tourner l'avant-bras du patient, faire des manœuvres de pronosupination, tout en restant sur la tête radiale, puisque ici, hop, vous avez la tête radiale. Et donc si vous avez un doute sur une petite fracture sur le bilan radio, vous prenez vos patients en échographie, vous faites des manœuvres de pronosupination et vous allez voir la fracture qui va apparaître. Vậy thì mình nhìn trên màn hình thì thấy bà ấy đang xoay cái cổ tay bệnh nhân một chút để đánh giá cái đầu trên của cái xương quay ấy. Nếu chúng ta có nghi ngờ bệnh nhân có một cái vỡ đầu trên xương quay và một vỡ nhỏ, thì chúng ta có thể cho bệnh nhân là siêu âm và làm như thế này, thì chúng ta sẽ thấy là có thể quan sát được cái đường vỡ nhỏ. Et par cette technique, on explore les 2 tiers de la circonférence de la tête radiale. Il y a une partie qu'on n'arrivera pas à explorer, mais on en explore les 2 tiers. Đây chính là cái đầu trên xung quanh. Donc c'est à peu près tout ce qu'il y a à regarder au niveau du compartiment externe. Ensuite, on va regarder au niveau du compartiment interne. Donc... Đấy, thì đầu tiên là chúng ta để tay ngửa, đúng không ạ? Sau đó để tay hơi sấp vào để đánh giá cái mặt ngoài, nên nó sẽ lại cho ngửa và nhân ngửa ra để đánh giá các cái gân, vẫn là cái gân duỗi bám vào cái mặt trong của cái xương cánh tay ấy. Donc au niveau du compartiment interne, c'est exactement pareil. Je vais regarder les épicondyliens médiaux et donc je mets ma sonde dans l'axe de l'avant-bras et je vais regarder la zone d'insertion du tendon. Ici. Je vais tourner de l'autre côté. La zone d'insertion des tendons sur l'os, sur l'humérus. Ici.
Đây, cái vùng này là cái vùng mà các cái gân nó bám vào này, mặt trong của cái xương cẳng tay ấy. La pathologie des épicondyliens médiaux, elle est beaucoup plus rare que des épicondyliens latéraux, et donc c'est beaucoup plus intéressant de savoir rechercher au niveau latéral ce qu'il peut y avoir. Và cái bà nói là cái bệnh lý mà ở phía mặt ngoài thì nó hay gặp nhiều hơn là ở mặt trong. Do vậy là chúng ta cũng nên trong khám thì cũng nên chú ý đến cái mặt trong mặt ngoài nhiều hơn. Il nous reste deux choses à regarder au niveau du coude. Le tendon du triceps. Donc le tendon du triceps, on peut replier et on voit en se mettant en sagittal. Tiếp theo là chúng ta sẽ cho bệnh nhân gập vào, tay vào và đánh giá cái gân của cơ tam đầu. Donc quand il y a une rupture, une suspicion de rupture du tendon, on va la rechercher assez facilement. Et quand on est à la partie postérieure du coude, on va tourner ensuite la sonde de 90 degrés et on va regarder s'il y a un épanchement postérieur. Đấy thì ngoài cái đánh giá cái gân cơ tam đầu ra thì chúng ta có thể cho cái xông nó ngang ra, cắt ASEAN để xem là có cái tràn dịch ở phía đằng sau của khớp hay không. Et la dernière chose qu'on peut être amené à regarder, qui est un petit peu plus compliquée, c'est revenir en interne pour aller rechercher le nerf ulnaire. Et le nerf ulnaire, on le retrouve ici. Voilà, qui descend au niveau de l'avant-bras. Et c'est important de le regarder au niveau de son passage en arrière dans sa gouttière rétro-olécrânienne. Parce qu'il peut se luxer à ce niveau-là. Le nerf ulnaire. Đây là chúng ta đang làm cái đánh giá cái thần kinh trụ, nó sẽ chạy ở phía mặt sau trong của cánh tay ấy. Donc, alors je sais pas comment le montrer, voilà, je vais le montrer comme ça. Đấy, thì ra thì màn hình cái vị trí mà khảo sát, bài khảo sát cái thần kinh trụ ở vùng cánh tay. Đây là cái vị trí mà chúng ta sẽ nhìn thấy cái. La position est pas très agréable pour le patient, donc voilà. Et de temps en temps, il se luxe, et pour savoir s'il se luxe, on va se mettre sur le nerf et on va demander au patient de fléchir et d'étendre le bras. Et on va regarder si le nerf reste au bon endroit. Trong một số các trường hợp thì cái thần kinh trụ này nó có thể nó bị chật đấy. Thì chúng ta sẽ làm cái biện pháp như bà đang làm này, tức là cho bệnh nhân người ta co duỗi cái cẳng tay. Và nếu trường hợp mà cái thần kinh nó bị chật ra thì nó sẽ có cái thể hiện ở trên cái siêu âm. Et il peut changer aussi quand il est pathologique, il peut changer de taille et il va s'épaissir à l'endroit où il est pathologique. Và dĩ nhiên là khi mà có cái bất thường thì nó sẽ, thứ nhất là nó giảm, nó thay đổi về hình thái, về nó dày lên chẳng hạn, hoặc là nó âm nó sẽ giảm đi. Donc un coude, ça a 4 côtés, donc on les explore les uns après les autres. Antérieur, l'épanchement, le tendon du biceps. Thì chúng ta sẽ đánh giá 4 hướng, đúng không? Mặt trước thì là chúng ta sẽ đánh giá về gân nhị đầu, về tràn dịch. C'est le compartiment externe avec les épicondyliens latéraux et la tête radiale. Chúng ta sẽ đánh giá cái mặt ngoài, các cái gân duỗi ở bám vào mặt ngoài của cái xương cánh tay. Le compartiment postérieur avec le tendon du triceps et l'épanchement intra-articulaire. Sau thì là đánh giá về cái gân nhân tam đầu và cái tràn dịch ở phần sau của khớp. Et puis le compartiment interne avec les épicondyliens médiaux et puis le tendon le nerf cubital. Chúng ta sẽ đánh giá cái mặt trong thì chúng ta sẽ đánh giá các cái gân mà bám vào mặt trong của xương cánh tay và cái thần kinh trụ. Voilà, c'est tout ce qu'il y a à savoir sur le coude. Thì đây là tất cả những cái bước để siêu âm cái khớp khuỷu. Ensuite, je vais vous montrer au niveau du poignet. Tiếp theo chúng ta sẽ xem về cái siêu âm của khớp cổ tay. Donc, au niveau du poignet, il n'y a pas grand-chose à savoir. Sur le versant palmaire du poignet,
En général, ce qu'on recherche, c'est essentiellement les pathologies du nerf médian. Đối với cái mặt gang tay ấy, thì chúng ta sẽ đánh giá chủ yếu là cái bất thường của cái thần kinh giữa. Donc quand je pose ma sonde au niveau du poignet, j'ai plein de structures et je ne sais pas forcément où est le nerf médian et où sont les tendons. Khi mà chúng ta để cái đầu giò này, dĩ nhiên là chúng ta sẽ không biết được đâu là gân, đâu là cái thần kinh giữa cả. Et pour savoir qu'est-ce qui est un tendon et qu'est-ce qui est un nerf, il suffit de balayer du haut jusqu'en bas. Le tendon... Vas-y. Khi mà chúng ta không biết phân biệt được thì tốt nhất là chúng ta nên di chuyển, thay đổi cái đầu giò để phân biệt. Le tendon, il va se prolonger par une structure musculaire, donc petit à petit il va disparaître, tandis que le nerf, il va toujours rester pareil et on va toujours voir ces structures à l'intérieur. Cái gân ấy thì chúng ta sẽ đi lên trên thì nó sẽ biến mất, đúng không? Vì nó sẽ đã tạo thành, nó có hình ảnh cơ rồi. Thế còn cái thần kinh thì nó luôn luôn là có cái hình thái không thay đổi. C'est pour ça que c'est important de bien balayer et de bien dire aux patients de relever leurs manches des t-shirts ou des pulls et pas se contenter d'explorer que cette partie-là du poignet. Thì chúng ta nên là thay đổi, di chuyển cái đầu giò từ trên dưới lên trên trong quá trình thăm khám, không nên là chỉ để yên có một chỗ ở cổ tay. Donc le nerf médian, quand on recherche s'il est épaissi dans le syndrome du canal carpien, il faut le mesurer, on fait des mesures de surface au niveau du rétinaculum défléchisseur. Donc le rétinaculum défléchisseur, c'est cette petite structure qui passe par-dessus le nerf médian. Đấy thì cái dày của cái phì đại của cái thần kinh giữa ấy, nó làm gây ra cái hội chứng ống cổ tay ấy. Thì chúng ta sẽ đo cái hội thần kinh giữa này ở cái vị trí, ở cái mặt ngang cái mức mạc gân gấp. J'ai fait une bêtise. Je vais le mesurer. C'est ça. Je vais le mesurer. Ouais, mais c'est pas ellipse que je veux, c'est... Non, c'est pas ellipse, c'est trace. Voilà. Donc il va falloir l'entourer à la main. Et après, c'est du dessin. Đấy thì chúng ta có thể đo được cái thể tích của... Et normalement, l'air doit être inférieur à 0,15 cm². Si c'est inférieur à 0,15 cm², normalement, il n'y a pas de syndrome du canal carpien. En tout cas, il n'y a pas de signe échographique de souffrance du nerf. Thông thường thì nó sẽ dưới 1,15. Đây là 0,7, đúng không? 0,7. Mais c'est important de bien le mesurer sous le rétinaculum pour être le plus reproductible et qu'on mesure tous le nerf au même endroit. Thì đấy quan trọng là chúng ta phải đo tại cái vị trí ở dưới của cái mạc gân gấp cổ tay ấy. Mạc hãm, đúng không? Mạc hãm. Gân gấp cổ tay. Donc le nerf, après, on peut le regarder dans l'autre plan. Hein. Il suffit de tourner la sonde. Et là, je suis au niveau du nerf médian. Il est ici. Je le sais parce que j'ai incliné petit à petit la sonde pour bien le mettre dans son grand axe. Đấy thì chúng ta có thể đánh giá theo cái chiều dọc của cái thần kinh giữa. Et quand il y a un syndrome du canal carpien, souvent il y a une disparité de calibre, c'est-à-dire que le nerf va être un peu plus gros à un endroit qu'à un autre endroit, notamment au niveau du rétinaculum défibulaire qui doit être ici. À cet endroit-là, il y a une compression qui s'exerce et donc on voit le nerf qui est plus ou moins gros. Và chúng ta khi mà có cái phì đại của cái thần kinh giữa ấy, thì chúng ta sẽ thấy là trên cái mặt cắt này thì có cái vị trí mà nó sẽ phồng to hơn, kích thước nó sẽ to hơn cái phần xung quanh, đúng không? Voilà au niveau de la face ventrale du poignet. Je vais, pour éviter qu'elle en ait trop dans la main, je vais vous montrer les poulies au passage. Donc les poulies, c'est au niveau des fléchisseurs. Tiếp theo là chúng ta sẽ đánh giá cái hệ thống dòng dọc ở ngón tay ấy. Donc
je pose simplement ma sonde verticalement pour me mettre dans l'axe du tendon fléchisseur. Et ma poulie à deux, c'est cette petite bande qui est ici. Khi mà bà để cái đầu giò nó dọc theo cái ngón tay ấy, thì và ở cái đốt bàn ngón đúng không? Thì chúng ta sẽ thấy là đây là cái giải giảm âm là A2, poulie A2. Donc je sais que c'est là parce que c'est le tendon, c'est à peu près à la partie moyenne de l'os, de ma première phalange, et c'est là où le tendon va être le plus près de l'os en fait. Donc c'est à cet endroit-là que je vais le chercher. Đấy, thì cái vị trí giải phẫu thì là nó nằm ở ngang với cả cái thân của cái xương cái đốt gần của cái ngón tay, và nó nằm gần cái vị trí nó nằm gần xương nhất. Et pour faire les manœuvres dynamiques, on va demander au patient de fléchir et moi je vais l'empêcher de fléchir son doigt. Em hơi co lại. Thì chúng ta sẽ làm cái pháp động mà sáng nay bà nói đấy, là cho bệnh nhân hơi co cái ngón tay của mình thì giữ. Et quand on fait ça, donc on voit que le tendon il bouge. Et à ce moment-là, on va regarder sur l'échographe si le tendon va se décoller du plan profond. Đấy thì chúng ta sẽ thấy là bệnh nhân thì khi mà họ cử động cái ngón tay ấy, thì cái gân gấp này nó sẽ di lệch, nó sẽ di động đúng không? Và chúng ta xem là nó có bị gọi là bị tách khỏi cái xương hay không. C'est vraiment ce mouvement-là qu'il faut. Hop, la poulie A1, elle, on va la rechercher au niveau de mon articulation métacarpophalangienne, et la poulie A1, elle est là. Cái A1 ấy thì nó sẽ nằm ở ngay ở phía trên của cái khớp bàn ngón ấy. Et donc, on va pouvoir prendre le bout du doigt, le fléchir pour voir comment se mobilise le tendon par rapport à cette poulie A1 et voir si on arrive à mobiliser du liquide à l'intérieur de la gaine tendineuse. Đây chúng ta cũng sẽ cho cái này thì chúng ta sẽ cho cái ngón tay của bệnh nhân gấp duỗi để xem là so sánh cái cử động của cái gân này với cả cái A1 để xem nó sẽ làm sao. Si on regarde dans les autres plans, là je suis au niveau de la poulie A1, elle est là, cette petite bande thì noire. ngang ở trên đoạn A1. Et quand je descends au niveau du doigt, Đây là A2. La poulie A2. A2 là chúng ta sẽ đi xuống dưới một chút ở cái đốt ngón gần. Donc dans ce plan-là, je peux faire pareil, je peux demander à la patiente de fléchir le doigt. Tiếp theo là chúng ta sẽ cũng thế thôi, làm yêu cầu bệnh nhân là co ngón tay và xem là nó có bị tách ra khỏi cái xương không, cái gân ấy. Et on voit le tendon qui se mobilise un petit peu par rapport au plan profond. Donc c'est vraiment quelque chose qui est très facile, une fois qu'on sait repérer les poulies, de rechercher des anomalies, les anomalies associées. Donc parfois quand on pose la sonde d'échographie, on s'aperçoit qu'on a ce type d'image. Ça veut dire qu'on a de l'air qui s'interpose entre l'échographe et la peau du patient. Đôi khi chúng ta thấy có cái hình ảnh này thì chúng ta sẽ thấy là có cái khí nằm ở giữa cái đầu giò và da của bệnh nhân. Donc il y en a certains qui utilisent des poches à eau, c'est-à-dire qu'ils vont mettre une structure au bout de la sonde d'échographie avec de l'eau pour que la poche à eau vienne bien au contact de la peau du patient. Comment ? En fait, en France, quand on a ce type de problème, de temps en temps, pour étudier, il y a des gens qui mettent des poches à eau, c'est-à-dire qu'en fait, ils mettent une partie en plastique au niveau de l'extrémité de la sonde qui est remplie d'eau pour que la poche à eau vienne bien au contact du patient. Ở Pháp thì người ta có thể làm có một cái dụng cụ để làm cho có cái cấu trúc dịch nó nằm ở phía nó hơi có cái dịch ở phía đầu sông ấy, tóm lại làm sao mà để cho nó mất cái khí nó nằm ở giữa da với cả cái đầu sông ấy. Et en fait, Chiều mai tôi nghĩ là ça sert absolument à rien. Chúng ta có thể là ở trên gel cũng được.
Quand vous avez ce type de problème, il suffit de mettre un peu plus de gel et vous posez votre sonde d'échographie par-dessus. Et c'est la sonde d'écho, là on voit le gel d'ailleurs, on voit le gel que j'ai rajouté qui va me servir à transmettre les Pháp người ta cho có một cái cấu trúc người ta cho thêm nước vào để nó mất cái khí đi, chúng ta có thể đổ thêm gel vào để nó không bị khí vào giữa. Et juste après, je vous montre l'échographie à la face dorsale du poignet. Thì tiếp theo là cái xương của cái mặt mu tay ấy, ở vùng cổ tay ấy. Donc au niveau de la face dorsale du poignet, notre point de repère, ça va être le radius, et sur le radius, c'est le tubercule de Lister. Le tubercule de Lister, c'est une petite bosse osseuse qui est formée sur le versant dorsal du radius. Cái mốc giải phẫu quan trọng mà chúng ta phải xác định đấy là cái củ Lister. Cái củ này thì ở cái xương quay ấy. Parce qu'il y a plein de tendons au niveau du poignet, donc c'est compliqué de tous les retenir. Moi, je ne les retiens jamais par cœur. Par contre, je retiens le tubercule de Lister et je sais après que juste à côté, j'ai le tendon unique du troisième compartiment et de l'autre côté, j'ai deux tendons qui forment les tendons du deuxième compartiment. Vì sao thì chúng ta phải xác định cái củ này, vì là chúng ta biết là ở cái mặt mu tay ấy, thì nó có rất nhiều các cái gân khác nhau và rất khó để chúng ta có thể thuộc lòng được tất cả tên của các cái gân. Thì ở cái mặt phía bên này thì nó là cái khoang số 3 của cái vùng cổ tay, và nó có một cái gân nó đứng một mình ngay cạnh cái củ Lister. Et après, quand j'ai besoin de savoir quel est le tendon qui est pathologique, je regarde Google, qui est le grand ami des médecins, pour savoir quel est le nom exact du tendon. Đấy, thì ngay cả bà này chuyên làm về xương khớp nhưng mà bà không thể thuộc được. Mỗi một lần bà ấy có cái nghi ngờ cái gân nào thì bà ấy tra Google. Quan trọng là mình phải xác định là nó có bình thường hay là không đã, đúng không ạ? Tên đến sau. Donc ce qui est intéressant, c'est intéressant de quand même connaître un petit peu nos tendons, en tout cas d'apprendre à les repérer, parce qu'on voit qu'il y a des tendons qui se chevauchent les uns par rapport aux autres, donc qui vont se croiser. Là on voit le tendon du troisième compartiment qui va passer sur les tendons du deuxième compartiment. Donc on a une zone de croisement qui va se faire, et à cet endroit-là il peut y avoir des signes d'irritation tendineuse. Đấy thì chúng ta sẽ di chuyển cái đầu giò qua cái củ Lister này, thì chúng ta sẽ thấy là có một cái gân nó nằm riêng rẽ ở cái khoang thứ 3 của cái cổ tay ấy. Và cái gân này nó sẽ đi bắt chéo ở phía trước của cái khoang thứ 2 ở cổ tay. Donc on peut avoir des tendinites, c'est particulièrement vrai chez les gens qui vont faire beaucoup de mouvements de flexion-extension, comme les secrétaires par exemple. Các cái bệnh nhân mà có thể tổn thương ở cổ tay thì thường là gặp những người mà hay sử dụng cổ tay nhiều, ví dụ như là cái người thư ký. Il y a un deuxième endroit où ça va croiser, c'est les tendons du premier compartiment qui est un petit peu plus haut, vont croiser les tendons du deuxième compartiment. Donc là, c'est d'autres tendons qui se croisent. Voilà. Donc là, c'est le premier compartiment qui vient croiser le deuxième compartiment. Đây chúng ta thấy là chúng ta sẽ dựa vào đánh giá từng cái khoang một ở vùng cổ tay, thì chúng ta thấy là đây là cái gân nó đi qua, nhất là qua cái khoang số 2 ở cổ tay này, và sau đó ở cái vùng mặt phía trong cùng là cái khoang số 1. Et donc, toujours pareil, on peut avoir des signes d'irritation et de conflit à cet endroit-là, et quand on va avoir des zones de conflit, le tendon va s'épaissir, va devenir hypoéchogène, et il va y avoir du liquide qui va être sécrété dans la gaine tendineuse. Đấy, thì khi mà một cái gân nào mà nó có bị bệnh lý thì nó sẽ thứ nhất là nó giảm âm, thứ hai là nó dày lên, thứ ba là nó có dịch xung quanh. Ở cái mặt mu tay của cổ tay nó có các cái khoang, nó có 4 khoang, có các cái cấu trúc gân nằm ở trong. Bon, c'est à peu près tout ce que j'avais à dire. Après, c'est très difficile de reconnaître les différents os au niveau du poignet parce qu'ils sont tout petits et qu'en échographie, on a du mal à identifier quel est quel os en fait. Donc, on s'en sert pas trop, mais par contre, dans le plan sagittal, on peut savoir s'il y a un épanchement en regardant à cet endroit-là, entre le radius et les os de la première rangée du carpe.
cái vùng cổ tay thì ta biết là có cái cấu trúc xương thì nó rất là nhiều các loại xương, có nhiều xương nhỏ, nó rất là khó để mà đánh giá. Thì chúng ta có thể bằng cái đánh giá xem có tràn dịch hay không. Voilà ce que j'avais à dire. Đấy, tất cả những cái gì mà bà ấy nói về cái siêu âm khớp cổ tay, cái thử tay ấy. Est-ce qu'ils ont des questions? Có câu hỏi, các bạn có câu hỏi gì không? Có lẽ nên bật đèn lên, tất cả sẽ ngủ mất.